Bánh mì Sài Gòn đặc biệt thơm bơ. Bánh mì Sài Gòn 1.000 một ổ, nhưng bây giờ 1.000 chỉ mua được 1/3 ổ thôi nha các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Các bạn ơi, hôm nay là thứ ba và Long đang quay trở lại với các bạn với một video bằng tiếng Việt như Long đã hứa từ trước. Và chủ đề Long chọn cho hôm nay chính là bánh mì. Một chủ đề rất hot phải không các bạn? Dạo gần đây thì chúng ta nghe nói rất nhiều về bánh mì Thanh Long, một sáng tạo đột phá và mang tính chất nhân văn của chuỗi cửa hàng ABC. Và trong mấy ngày gần đây thì chúng ta nghe những thông tin không được hay lắm về bánh mì đến từ một nhóm du khách Hàn Quốc đang bị cách ly ở Đà Nẵng. Và sự phản ứng rất gay gắt của cộng đồng mạng để bảo vệ cho danh tiếng bánh mì Việt Nam. Và vô hình chung những điều chúng ta đang nói và bàn luận về bánh mì đã làm cho món ăn này đã nổi tiếng, nay lại càng nổi tiếng hơn. Và trong video ngày hôm nay thì Long sẽ chia sẻ với các bạn câu chuyện về bánh mì xuất phát từ cái nhìn và trải nghiệm cá nhân của một hướng dẫn viên. Các bạn cùng theo dõi nha. Trong cuộc đời của mỗi người Việt Nam, đặc biệt là những cư dân sống ở Sài Gòn và Nam Bộ nói chung, thì Long tin chắc rằng là ít nhất chúng ta cũng ăn vài trăm lần bánh mì, đúng không ạ? Nhưng mà Long tin rằng là không phải ai trong chúng ta cũng biết rõ về nguồn gốc của chiếc bánh mì. Thì nhân đây Long cũng xin phép được chia sẻ với các bạn câu chuyện về bánh mì và nguồn gốc của chiếc bánh mì Việt Nam các bạn ha. Thì cách đây hơn 100 năm, trong thời kỳ thuộc địa, người Pháp đã mang bánh mì sang Việt Nam. Lúc bấy giờ họ gọi là bánh mì baguette. Baguette là một loại bánh mì của Pháp. Thì nó giống cái bánh mì như thế này các bạn ha, nhưng mà nó dài hơn và nó tương đối là đặc ruột. Nhưng chính người Sài Gòn đã làm cho chiếc bánh mì này thực sự thăng hoa bằng cái việc làm cho nó ngắn hơn, nhỏ gọn hơn, với lớp vỏ dày hơn, giòn hơn và ít ruột hơn. Và sau đó để thịt và các cái gia vị vào bên trong để tạo thành món bánh mì kẹp thịt rất là nổi tiếng. Và đây được xem là một món ăn siêu bình dân, siêu ngon cho mọi tầng lớp trong xã hội, đặc biệt là tầng lớp lao động, học sinh và sinh viên. Quả là không khó một chút xíu nào để có thể tìm thấy những xe bánh mì di động như thế này ở khắp mọi nơi ở Sài Gòn. Thực khách chỉ cần đợi 5-3 phút thì đã có một ổ bánh mì thơm ngon để mang đi. Bánh mì trứng thì khỏi phải bàn rồi, rất đơn giản, bổ dưỡng và bình dân. Và phổ biến nhất trong tất cả các loại bánh mì đó chính là bánh mì thịt, đặc biệt là bánh mì thịt nguội và chả lụa. Một chút xíu nước tương nè, một chút muối tiêu nè, và chả lụa, và thêm một chút xíu hành phi nữa cho thơm. Ôi, cô lại rắc muối tiêu lần thứ hai, chết. Bánh mì Sài Gòn 1.000 một ổ, nhưng bây giờ 1.000 chỉ mua được 1/3 ổ thôi nha các bạn. Bây giờ thời thế nó khác và thời giá nó cũng khác rồi ha. 1.000 không mua được gì cả. 4 chữ bánh mì Sài Gòn đã là một thương hiệu rất là nổi tiếng và rất lâu rồi các bạn ha. Long còn nhớ khi Long còn nhỏ, mỗi khi mà ai đó từ Sài Gòn về mà cho mình một ổ bánh mì như thế này, thật ra dài hơn các bạn, bánh mì Sài Gòn lúc bấy giờ dài hơn khoảng gấp 2, gấp 3 lần. Thì đó đã được xem là một món rất là quý đối với mình rồi, và mình không dám ăn luôn, tại vì ăn sẽ hết. Và hết thì sẽ không có mua được, phải có người Sài Gòn về mới có. Đó, kiểu vậy. Thậm chí bây giờ nếu chúng ta ra những bến xe lớn ở thành phố như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây hay bến xe An Sương, thì các bạn vẫn thấy có rất nhiều người bán bánh mì Sài Gòn. Thì họ bán cho những cái hành khách người ta mua để đem về quê làm quà. Giống như Long nói với các bạn lúc nãy, thì người Pháp đưa bánh mì vào trong Sài Gòn, và từ đây bánh mì được giới thiệu ra khắp miền Nam và cả nước. Và khi nói đến bánh mì ở miền Trung thì chắc chắn rằng chúng ta không thể không nhắc đến bánh mì Hội An, một đặc sản của phố Hội. Vậy thì món bánh mì rất ngon và độc đáo của người Việt đã được thế giới công nhận như thế nào? Vào tháng 3 năm 2011 thì từ bánh mì được đưa vào từ điển Oxford như là một trong những từ mới nhất của cuốn từ điển nổi tiếng này. Như vậy là sau từ phở chúng ta có từ bánh mì. Cả thế giới đã, đang và tiếp tục gọi bánh mì là bánh mì, phở là phở, chứ không còn gọi là Vietnamese noodles hay là Vietnamese spaghetti, Vietnamese sandwich nữa các bạn ha. Đây là một niềm tự hào rất lớn của ẩm thực Việt chúng ta. Và một tin vui nữa là cũng vào tháng 3 một năm sau, năm 2012, thì chuyên trang du lịch của tờ The Guardian, một tờ báo rất nổi tiếng của Anh Quốc, đã bình chọn bánh mì là một trong 10 món ăn đường phố ngon và hấp dẫn nhất thế giới. Bánh mì ăn không cũng ngon, ta đi trăm núi ngàn sông biển, không đâu bánh mì ngon bằng bánh mì Sài Gòn. Đóng góp không nhỏ trong việc quảng bá và xây dựng hình ảnh cũng như thương hiệu của bánh mì Việt Nam trên thế giới, thì chúng ta không thể không kể đến cộng đồng người Việt ở hải ngoại, đặc biệt là cộng đồng người Việt ở Mỹ.
Chẳng hạn như gia đình của ông Lê Văn Bá và con trai của ông là Lê Văn Chiêu đã cố sức gây dựng nên thương hiệu bánh mì mang tên Lee Sandwiches. Đây là thương hiệu bánh mì Việt Nam rất nổi tiếng ở Mỹ và nhờ có thương hiệu này mà rất nhiều người Mỹ biết đến bánh mì Việt Nam hơn. Và vào năm 2014 thì có một người Mỹ gốc Việt khác tên là Andrea Nguyễn. Cô là một chuyên gia ẩm thực châu Á và cô viết một cuốn sách rất nổi tiếng mang tên The Bánh mì Handbook Recipe for Crazy Delicious Vietnamese Sandwiches. Và đây là một trong những cuốn sách dạy nấu ăn bán chạy nhất năm 2014. Rõ ràng đây cũng là cơ hội rất lớn để quảng bá hình ảnh bánh mì ra toàn thế giới. Và cuối cùng thì chúng ta hãy nói về đại sứ bánh mì của Việt Nam. Long đang nói vui về Hờ Henie. Các bạn vẫn còn nhớ năm 2018 trên sân khấu quốc tế, sân khấu của Hoa hậu Hoàn vũ thế giới thì Hờ Henie đã mặc trang phục bánh mì là một trang phục dân tộc rất độc đáo và đã làm cho hàng triệu, hàng tỷ khán giả xem chương trình đó phải mãn nhãn về hình ảnh của bánh mì Việt Nam. Đây là một hình thức quảng bá và marketing cực kỳ tốt cho bánh mì của chúng ta. Về cơ bản thì một ổ bánh mì Việt Nam sẽ bao gồm 3 thành phần chính như sau. Thứ nhất là các nguyên liệu từ động vật như là thịt heo, thịt gà, cá, trứng, bơ, pate, xíu mại, vân vân. Và thứ hai đó chính là các loại rau như là dưa leo, dưa chua hay còn gọi là dưa gót, hành, ngò, ớt, vân vân. Và thứ ba đó chính là các loại nước sốt và gia vị. Đây chính là một thành phần rất quan trọng để quyết định xem bánh mì có ngon hay không. Bao gồm là nước tương, nước mắm, muối tiêu, tương ớt hoặc là các loại nước sốt đặc biệt theo công thức gia truyền của từng cửa hàng. Về phân loại bánh mì Việt Nam thì Ochucha có rất là nhiều thể loại bánh mì luôn, tùy thuộc vào cái nhân mình bỏ vào trong bánh là gì. Đơn giản nhất là bánh mì trứng, bánh mì ốp la hay là bánh mì ăn với chả lụa hay là gọi là giò đó, ăn với lại muối tiêu. Như vậy thôi cũng đủ ngon rồi. Bên cạnh đó thì chúng ta có bánh mì thịt. Bánh mì thịt thì có bánh mì thịt nguội, bánh mì thịt heo quay, bánh mì xá xíu, bánh mì gà, bánh mì bì, bánh mì chà bông, bánh mì xíu mại, bánh mì phá lấu và bánh mì que. Phải nói là có rất là nhiều thể loại luôn, tùy thuộc vào khẩu vị và sở thích của thực khách. Bây giờ thì tới lượt Long order. Long ăn bánh mì trứng và Long ăn 2 trứng luôn. Đó, nhìn ổ bánh mì hấp dẫn chưa các bạn. Pate nha, phải có pate mới ngon. Đó. Tiếp theo là dưa leo và đồ chua. Và dĩ nhiên là 2 cái trứng. Quá dữ, nhìn hấp dẫn quá mấy bạn ơi. Và hành ngò nè. Đó. Long không diễn cái gì hết, ăn tất cả mọi thứ. Hành phi, nước tương. Cô đừng cho nhiều muối tiêu nha cô, chút xíu thôi cô. Rồi, bây giờ là một vài lát ớt. Đó, hồi một lát thôi cho nó cay, ăn cho nó ngon. Ê, ngon quá mấy bạn ơi. Chuẩn bị ăn thôi. Vừa rồi là câu chuyện về niềm tự hào ẩm thực Việt mang tên bánh mì được kể bởi một hướng dẫn viên du lịch. Long rất hy vọng các bạn thích nội dung chia sẻ ngày hôm nay. Và nếu bạn thích video này, hãy tiếp tục ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh. Và đừng quên nhấn chuông để nhận được những thông báo mới nhất về những video mới nhất của Long nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video thú vị kỳ sau.